Hello everyone. Today I would like to share with you about the Gospel of John, the signs of the Gospel of John, another meaning, a journey of faith. The Gospel of John mentions sign different from the Synoptic Gospel. The Synoptic Gospel mentions a miracle, but the Gospel of John mentions sign. So what is the difference between miracle and sign? The Gospel of John mentions signs similar to the miracles in the Synoptic Gospels. So basically it's similar meanings, but these signs in the Gospel of John reveal not only Jesus' power, but also his identity and divinity as the Son of God. Each sign reveals a specific aspect of Jesus' divinity and signifies a spiritual truth. Because Jesus performs these signs and explains their meanings. The first sign Jesus performed in the Gospel of John is turning water into wine in chapter 2. That miracle, that sign happened on the third day. And the third day in the Gospel of John also that will lead us to toward the end that Jesus resurrects on the third day also. So from the beginning of his ministry, he performed on the third day, and then he resurrected on the third day. His mother requests him that the wedding run out wine. The way he responds to his mother by saying, "My hour has not yet come." And the statement, "My hour has not yet come," also very significant in the Gospel of John, as his hour has not yet come, meaning that his time dying on the cross has not yet come. So his mother requests, and Jesus changed the water into wine. And his disciples began to believe in him. So as I mentioned from the beginning that the Gospel of John is a journey of faith, and now his disciples saw and began to believe in Jesus. So the first sign reveals Jesus is the Lord of nature, as he can change water into wine, into good wine, which metaphorically means he can change us into better people. The second sign is healing of the royal officer's son near death in chapter 4. And this very special sign happens. It's happened in Greek in Capernaum. The royal officer is a Greek and lives in Capernaum. The royal officer requests that Jesus heal his son. Again, so from the first sign, right, his mother requests him to help the people in the wedding. The second sign, the royal office requests that Jesus heal his son, not himself, but his son. The officer believed, and his whole house believed after Jesus healed his son. So you see that now the believing is still believing. Now the first sign, the disciples start believing Jesus, and now more people, especially the royal office. He's a Greek. He not Israel. He a Greek, and now he started believing Jesus, and also his whole house believe in Jesus. So this sign reveals that Jesus is the Lord of life, as he can heal the royal officer near death, as he can give life to people who have faith in him. So Jesus can give life to people who have faith in him. The third sign, healing of crippled man in chapter 5. Jesus kills this man on the Sabbath at the Bethesda pool. So the third sign is happened on the Sabbath at the Bethesda pool. And Bethesda means the house of mercy.
And this man has been ill for 38 years. It's a long time, 38 years. At first, after healing, right, the man who was healed did not know who Jesus was. Even Jesus healed him, but he did not know who Jesus was. And later, the man told the Jews that it was Jesus who had made him well. So at first, he did not know about Jesus, but eventually later on, he knew who Jesus was. This sign reveals that Jesus has power over the physical and on the Sabbath. Next, multiplying of fish and loaves. This sign very particular in terms of Eucharist, because loaves and fish allude to the image of the Eucharist in the past. Jesus took the loaves, gave thanks, and distributed them to people who were reclining on the crowd. So similar to the Eucharist image, right? Jesus took the loaves, he gave thanks, and distributed them to people. And later on, Jesus said in that chapter, in the same chapter, I am the bread of life. I am the bread of life. The bread of life. Jesus, and then also Jesus said, whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him on the last day, and I will raise them on the last day. So if we eat his flesh and drink his blood, we will have eternal life, meaning that if we believe in him, we will have eternal life. Peter represents the 12, saying, we have come to believe and to know that you are the Holy One of God. This sign reveals Jesus is the bread of life, giving life. Next, walking on the water. The disciples across the sea to Capernaum, and also Jesus walking on the sea to approach them. Some Jews believe in Jesus, but other Jews still do not believe in him. After Jesus performed many signs, but some Jews still do not believe in him. This sign, walking on the water, reveals Jesus can be present in all circumstances. He can walk on the water. He not depends on the physical area, and help us to overcome challenges. So we need to stay with him, to stick with him, and continue to pray to him, as he can be everywhere in all circumstances, and he will help us to overcome challenges. The next, healing of the man born blind in chapter 9. Jesus kills a man on the Sabbath at the Siloam pool, which means sent. Remember that Jesus also healing the crippled man on the Sabbath, and it's also allude to this sign that he heals the man born blind on the Sabbath also. So Jesus never afraid of performing, of healing people when they need it. Jesus will help us, doesn't matter what happened. Jesus said, I am the light of the world. I am the light of the world. At first, the man told the Jews he is a prophet. So after the man born blind get healed, and he told the Jews that Jesus is a prophet. And later on, the man said that if this man were not from God, he could do nothing. So now the man understand better and deeper and now he know that Jesus come from God. And eventually, the deepest faith, the man said, Lord, I believe. And so now the man knows Jesus is the Lord and he from God. You see that the faith of journey keep increasing, yet through time.
First, he mentioned that Jesus is the prophet. The second time, he mentioned that Jesus from God. And then the third time, he said, Jesus is the Lord. This sign reveals that Jesus is the light. He is the light, which signifies we can know the truth in and through him. We can only know the truth in and through Jesus because he is the light. Raising up Lazarus from the dead in chapter 11. Jesus said, I am the resurrection and the life. If you believe, you will see the glory of God. Jesus talked to Martha. If you believe, you will see the glory of God. And Jesus raised Lazarus back to life. And now many Jews saw it and believed in Jesus. This sign reveals Jesus had power over death. He is Lord of eternal life. So as I already mentioned from the beginning that the Gospel of John is the journey of faith. And now you see that many Jews saw and believed in Jesus as they had seen many signs that reveals Jesus had power over everything, even power over death. He can be everywhere. He can heal people, doesn't matter what happened. He is Lord of eternal life. He is life-giving. And the last one, Jesus' death and resurrection. Jesus said, it is finished in chapter 19, which equals the hour has come. Remember that from the first sign, Jesus said that my hour has not yet come. And until in chapter 19, he said it is finished. It means the hour has come. His hour has come. It means he will die to save us. His hour has come. So Cana, the wedding at Cana is the first sign and the start of Jesus' ministry. And it happened on the third day. The cross is meant for the end of Jesus' ministry. Okay, so now his hour has come. Jesus performs the first sign on the third day, and Jesus resurrects on the third day also. So the beginning on the third day, and he resurrects on the third day. The beloved disciples saw and believed. The beloved disciples saw and believed. Mary Magdala announced to the disciples, I have seen the Lord. She saw it and she announced to the disciples, I have seen the Lord. And now all the disciples saw and believed. This sign reveals Jesus is the Son of God and has power over all. Reveals Jesus is the Son of God and has power over all. So here is the chart of a journey of faith, as I already mentioned from the beginning. As you see here, the vertical, that's the faith. And this is the signs, okay? So there are like 8 signs and faith. So these signs are written that you come to believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that through this belief you may have life in his name. Each sign is a state of faith in journeying and believing in Jesus. You see that the faith increasing here? The faith keeps increasing through signs. Each sign of the state and develops through a time of seeing, believing, and loving. You see that the people, they see, they believe, and they love Jesus. One of the aspects of John's Gospel is dualism, which means seeing, believing, and loving Jesus. Those people remain insiders. They are insiders.
on the other hand, unseeing, unbelieving, and unloving remain as outsiders. And you know that even though many people saw signs, but they still not believe in Jesus, therefore they remain as outsiders. Therefore, in the Gospel of John, faith is a verb, not a noun. Faith is a verb, not a noun. As you can see here, faith keep increasing. Faith is a verb, not a noun. Las señales del Evangelio de Juan, un viaje de fe. Milagro versus señal. El Evangelio de Juan menciona señales similares a los milagros de los evangelios sinópticos. Estas señales revelan el poder de Jesús y su identidad y divinidad como Hijo de Dios. Cada señal revela un aspecto específico de la divinidad de Jesús y significa una verdad espiritual, porque Jesús realiza las señales y explica su significado. Convierte el agua en vino en chapter 2. Al tercer día, Jesús realiza una señal, aún no ha llegado mi hora. Su madre se lo pide y Jesús convierte el agua en vino. Sus discípulos comienzan a creer en él. La primera señal revela que Jesús es el Señor de la naturaleza, pues puede transformar el agua en buen vino, lo que metafóricamente significa que puede transformarnos en mejores personas. La curación del hijo del funcionario real al borde de la muerte, Cristo en Capernaum. El funcionario real es Cristo y vive en Capernaum. El funcionario real pide a Jesús que sane a su hijo. El funcionario creó lo que Jesús le dio. Esta señal revela que Jesús es el Señor de la vida, ya que puede dar vida a las personas que tienen fe. La curación del hombre paralítico. Jesús cura a este hombre en día de reposo en el estanque de Bethesda. Bethesda significa la casa de la misericordia. El hombre llevaba 30 años, 38 años, enfermó al principio. El hombre que fue sanado no sabía quién era Jesús. Más tarde, el hombre les dijo a los judíos que era Jesús quien lo había sanado. Esta señal revela que Jesús tiene poder sobre lo físico. Multiplicación de los peces y los panes. Los panes y los peces ahunden
imagen de la Eucaristía. Jesús tomó los panes, dio gracias y los distribuyó entre la gente que estaba recostada. Jesús dijo, yo soy el pan de vida. Y Jesús dijo, el que come mi carne y bebe mi sangre tiene vida eterna, y yo lo resucitaré en el último día. Pero presenta a los 12, diciendo, nosotros hemos creído y sabemos que tú eres el Santo de Dios. Esta señal revela que Jesús es el pan de vida que da vida. Cinco. Caminar sobre el agua. Los discípulos cruzan el mar hacia Capernaum. Jesús camina sobre el mar. Algunos judíos creen en Jesús, pero otros judíos todavía no creen en él. Esta señal revela que Jesús puede estar presente en todas las circunstancias y ayudarnos a superar los desafíos. La curación del ciego de nacimiento. Jesús cura a un hombre en día de reposo en el estanque de Silo, que significa enviado en día de reposo. Jesús Dios, yo soy la luz del mundo. Al principio, el hombre les dijo a los judíos, es un profeta. Luego, el hombre dijo que si este hombre no viniera de Dios, nada podría hacer. Finalmente, el hombre dijo, creo Señor. Finalmente, de fe, el hombre dijo, creo Señor. Esta señal revela que Jesús es la luz, lo que significa que podemos conocer la verdad en él y a través de él. Significa que podemos conocer la verdad en él y a través de él. Resurrección de Lázaro. Jesús dijo, yo soy la resurrección y la vida. Si crees, verás la gloria de Dios. Lázaro volvió a la vida. Ahora bien, muchos judíos lo vieron y lo creyeron. Esta señal revela que Jesús tiene poder sobre la muerte. Él es el Señor de la vida eterna. Muerte y resurrección de Jesús. Todo está cumplido, lo que equivale a que ha llegado la hora. Caná es la primera señal y el comienzo del ministerio de Jesús. La cruz está destinada a la finalización del ministerio de Jesús.
Jesús realiza la primera señal al tercer día y Jesús resucita al tercer día. El discípulo amado vio y creyó. María Magdalena anunció a los discípulos: he visto al Señor. Otros discípulos vieron y creyeron. Esta señal revela que Jesús es el Hijo de Dios y tiene poder sobre todo. Un viaje de fe en the Juan Evangelio de fe. Fe es señal. Estas señales están escritas para que creáis que Jesús es el Mesías, el Hijo de Dios, y para que creyendo tengáis vida en su nombre. Cada señal es una etapa de la fe en el camino de la fe en Jesús. La fe aumenta en cada señal de la etapa y se desarrolla a través de un tiempo de ver, creer y amar. Uno de los aspectos de Juan es el dualismo, lo que significa que ver, creer y amar a Jesús siguen siendo parte de la comunidad. Por otro lado, quienes no ven, no creen, no aman, siguen siendo parte de la comunidad. Por lo tanto, la fe es un verbo, no un sustantivo. Muy importante, la fe en el Juan es un verbo, no un sustantivo. Aquí, keep increase. Những dấu lạ trong phúc âm Thánh Gioan hoặc là trong phúc âm của Thánh Gioan nó nói về cái cuộc hành trình của đức tin, Thì trong phúc âm của Thánh Gioan thì đề cập đến dấu lạ thay vì nói là phép lạ như những cái phúc âm khác. Thì những cái phúc âm khác là những cái tin mừng nhất lãm ấy, thì đề cập đến phép lạ là miracle. Tuy nhiên cái tin mừng của Thánh Gioan thì đề cập đến dấu lạ là sign. Thì tại sao nó lại khác biệt như vậy? Thì nó khác biệt như vậy ấy, là vì là trong phúc âm của Thánh Gioan ấy đề cập đến sign là những dấu lạ để nói đến các phép lạ của Chúa Giêsu. Và những cái dấu lạ này mặc khải cho chúng ta hiểu được quyền năng bản tính của Chúa Giêsu, đó là con Thiên Chúa. Hơn nữa, mỗi dấu lạ mặc khải về thần tính của người và sự thật. Vì Chúa Giêsu là người thực hiện các dấu lạ và chính người giải nghĩa những dấu lạ đó. Thì những cái dấu lạ trong phúc âm của Thánh Gioan nó không chỉ nói về là cái quyền năng của Chúa mà nó còn bộc lộ cái khả năng, cái bản tính, đó là Chúa Giêsu là con Thiên Chúa. Thì cái dấu lạ đầu tiên trong phúc âm của Thánh Gioan ở chương 2 đó là nước hóa thành rượu ngon ở Cana. Thì ngày thứ ba Chúa làm dấu lạ tại tiệc cưới Cana. Cái ngày thứ ba trong phúc âm của Thánh Gioan nó cũng có một cái ý nghĩa đặc biệt. Đó là ngày thứ ba thì Chúa bắt đầu làm cái dấu lạ đầu tiên, là khởi động cho cái cuộc hành trình của Chúa. Và cũng ngày thứ ba Chúa sống lại. Thì tôi sẽ đề cập đến cái phần cuối của cái bài này. Rồi Chúa nói là giờ của tôi chưa đến,
Khi Đức Mẹ đến xin Chúa Giêsu làm cái dấu lạ để cứu những cái trong cái buổi tiệc này, tại vì rượu nó gần hết rồi, thì Chúa nói là giờ của tôi chưa đến. Giờ của tôi chưa đến nó cũng là một cái đặc biệt ở trong cái phúc âm của Thánh Gioan. Chúa Giêsu nói là giờ của tôi chưa đến. Rồi sau cùng cho đến tới cái chương 19 ấy, thì Chúa nói là giờ của tôi đã đến. Thì tôi sẽ giải nghĩa là khi mà tới cái chương 19 tôi sẽ giải nghĩa tiếp theo. Đức Mẹ nhờ Chúa Giêsu và người làm dấu lạ. Thì cái này ấy là Đức Mẹ nhờ. Và tại sao Đức Mẹ biết? Có ai nói Đức Mẹ không? Thì không ai nói Đức Mẹ cả. Đức Mẹ tự nhìn thấy là họ đang thiếu rượu và Đức Mẹ đến nhờ Chúa Giêsu. Cũng là một cái chương này cũng là đặc biệt là người Việt Nam chúng ta thường hay tới Đức Mẹ để cầu xin. Thì đây là một cái chương cũng đặc biệt cho chúng ta, nghĩa là Đức Mẹ thường là biết chúng ta thiếu cái gì, và thường là Đức Mẹ cũng tới để xin Chúa ban phép cho chúng ta và làm những cái dấu lạ cho chúng ta. Đó cũng là một cái chương đặc biệt là chúng ta hay chạy tới Đức Mẹ. Và cái dấu lạ này thì các môn đệ bắt đầu tin vào Chúa Giêsu, tức là những môn đệ bắt đầu họ nhìn thấy rồi thì họ bắt đầu tin vào Chúa. Cái dấu lạ đầu tiên biểu lộ ấy là Chúa Giêsu là Chúa của vạn vật, vì Ngài có thể biến nước thành rượu ngon. Tại vì bình thường đâu có ai có thể là biến nước thành rượu được, nhưng mà Chúa đã biến nước thành rượu được, thì nó bộc lộ là Chúa Giêsu là Chúa của vạn vật. Và nó còn một cái nghĩa khác nữa là Chúa cũng có thể biến đổi chúng ta thành những người tốt hơn. Từ nước thành rượu ngon thì Chúa cũng có thể biến đổi chúng ta thành những cái người tốt hơn nữa. Do đó chúng ta cần tin tưởng vào người để người mỗi ngày biến đổi chúng ta thành những cái rượu ngon và ngon hơn nữa. Cái dấu lạ thứ hai là Chúa cứu sống con trai quan chức. Thì cái ông quan chức này thì đặc biệt, ông là một người Hy Lạp và ông sống ở Capernaum. Thì cái người Hy Lạp thì họ không có tin vào Chúa. Đó, thì bây giờ ấy là giống như tôi có nói là cái đó là một cuộc hành trình của đức tin. Thì bây giờ ấy là cái đức tin này bắt đầu nó đang lan rộng ra và nó lan cho tới người Hy Lạp luôn. Thì cái người Hy Lạp mà hồi xưa nó là người ngoại đạo đó, thì bây giờ nó lan ra tới tới luôn cả Hy Lạp luôn rồi. Thì ông Hy Lạp này thì ông xin Chúa cứu chữa cho con trai của ông bệnh nặng sắp chết rồi, tức là con của ông bệnh rất là nặng. Thì cái dấu lạ đầu tiên chúng ta để ý nhé là Đức Mẹ đến xin Chúa giúp cho cái đám tiệc cưới. Còn cái dấu lạ thứ hai này thì cái ông bố ông tới xin Chúa cứu cho người con. Đó, đâm ra là cái cuộc đời của chúng ta nó có những cái mối tương quan, chúng ta phải luôn có những cái mối tương quan. Và khi đôi lúc chúng ta phải cần có những người khác để giúp đỡ chúng ta nữa. Đâm ra là ông bố đến xin Chúa cứu con của ông, và ông là một người Hy Lạp ngoại đạo. Sau khi Chúa cứu con trai của ông tin vào Chúa Giêsu luôn, và không chỉ ông và cả nhà của ông cũng tin vào Chúa luôn. Thì giống như tôi nói ban đầu, nó là một cuộc hành trình của đức tin. Thì bây giờ bắt đầu có nhiều người bắt đầu lại tin thêm vào Chúa rồi, và ngày càng nhiều người hơn tin vào Chúa. Cái dấu lạ này biểu lộ Chúa Giêsu là Chúa của sự sống, vì Ngài có thể ban sự sống cho những người có đức tin. Nó biểu lộ là Chúa có quyền ban sự sống, nhưng mà phải chỉ cho những người có đức tin thôi. Giống như ông quan chức này, ông tin vào Chúa, đâm ra là ông được như ý, tức là Chúa cứu con trai của ông. Chúng ta phải tin thì cái dấu lạ nó mới có thể xảy ra được. Cái dấu lạ thứ ba là chữa người đau ốm ở hồ nước tại Bethesda. Thì Chúa cứu cái người đau ốm này, ông bị ốm 38 năm rồi, cũng lâu lắm, 38 năm là rất là lâu luôn. Mà tại cái hồ Bethesda, mà đặc biệt đó là vào ngày Sa-bát. Đó, đặc biệt là vào ngày Sa-bát. Thường là ngày Sa-bát và người ta không có làm gì, người ta cấm không được làm gì hết. Nhưng mà Chúa lại cứu luôn ông này vào cái ngày Sa-bát luôn. Và một cái ý nghĩa đặc biệt hơn nữa là cái hồ mà Bethesda thì nó có nghĩa là ngôi nhà của lòng thương xót. Chúa giàu lòng thương xót, Chúa sẽ cứu chúng ta. Không cần biết đó là ngày Sa-bát hay là ngày thường, chỉ cần cứu là Chúa sẽ cứu thôi. Lúc đầu ấy thì cái người được cứu này không biết Chúa Giêsu là ai. Sau Chúa cứu ông rồi nhưng mà ông không biết Chúa là ai, ông chỉ biết là có người cứu ông thôi, chứ ông không biết Chúa là ai. Nhưng sau đó ông nhận ra đó là Chúa Giêsu.
Đó. Thì giống như tôi đã trình bày là nó là một cuộc hành trình của đức tin. Lúc đầu có thể là đức tin của mình nó đang rất là yếu, nhưng sau đó đức tin của mình nó càng chuyển và phát triển hơn theo thời gian. Đó. Thì cái dấu lạ này ấy, nó biểu lộ Chúa Giêsu có quyền năng trên thể lý, và Chúa Giêsu có quyền năng vào ngày Sa-bát luôn. Chúa làm chủ cái ngày Sa-bát. Ngày Sa-bát làm ra là cho Chúa chứ không phải là và Chúa làm chủ của cái ngày Sa-bát. Rồi cái dấu lạ thứ tư ấy là hoa bánh răng nhiều. Thì cái dấu lạ này rất là đặc biệt trong phúc âm của Thánh Gioan. Thì bánh lúa mạch và cá là ẩn dụ cho bí tích thánh thể. Thì ngày xưa ấy thì người ta liên tưởng đến là cái bánh và con cá. Nó là hình ảnh của bí tích thánh thể hồi xưa. Đức Giêsu cầm lấy bánh, dâng lời tạ ơn rồi phân phát cho những người ngồi đó khoảng 5.000 người. Thì giống như là trong cái mà lúc mà Chúa trong thánh lễ khi mà Chúa biến bánh và rượu thành bình máu người ấy, thì Chúa cũng nói như vậy, là cầm lấy bánh, dâng lời tạ ơn rồi phân phát cho những người ngồi đó. Xong rồi Chúa Giêsu nói là tôi là bánh trường sinh. Tôi là bánh trường sinh. Và Chúa nói tiếp là ai ăn thịt tôi và uống máu tôi thì được sống muôn đời, và tôi sẽ cho người ấy sống lại vào ngày sau hết. Thì chúng ta nếu như chúng ta muốn được sống lại vào ngày sau hết với Chúa thì chúng ta cần phải lãnh nhận cái mình vào máu Chúa Kitô. Hoặc là nói cách khác là chúng ta cần phải tin tuyệt đối vào Chúa. Tin tuyệt đối vào Chúa. Ông Phêrô thì đại diện cho cái nhóm 12 ấy, nói phần chúng con đã tin và nhận biết rằng chính Thầy là đấng thánh của Thiên Chúa. Ông Phêrô ông đại diện là ông nói là chính Thầy là đấng thánh của Thiên Chúa. Thì tức là bây giờ là bắt đầu là các môn đệ đã tin vào Chúa mạnh mẽ hơn nữa. Thầy là đấng thánh của Thiên Chúa. Dấu lạ này biểu lộ Chúa Giêsu là bánh hằng sống và người ban sự sống. Tức là những ai tin vào Chúa thì sẽ có sự sống đời đời. Chúng ta cần phải tin vào Chúa để có sự sống đời đời, sự sống sau này. Dấu lạ thứ 5 là Chúa Giêsu đi trên mặt hồ ở Galilee. Thì các môn đệ xuống thuyền đi về phía Capernaum. Thì lúc đấy là rất là sóng lớn rồi biển động. Thì các môn đệ đang đi ở trên cái mặt hồ đấy. Thì bất ngờ ấy là họ thấy Chúa cũng đi trên mặt hồ và đang đang tiến về cái phía của họ. Và ngay cả khi Chúa Giêsu đã làm nhiều dấu lạ như vậy thì cũng đã rất là nhiều người tin vào Chúa Giêsu rồi, nhưng cũng có rất nhiều người Do Thái vẫn không tin vào Ngài. Thì đấy cũng là một cái buồn là vẫn còn nhiều người chưa tin vào Ngài, và Chúa tiếp tục làm thêm một số cái dấu lạ nữa. Vậy là do đó cái dấu lạ này thì nó biểu lộ Chúa Giêsu có quyền thể hiện, Chúa Giêsu có thể hiện diện trong mọi hoàn cảnh và giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách. Giống như các môn đệ đang phải vật lộn với cái sóng lớn rồi biển động, thì Chúa xuất hiện và cứu giúp họ và làm cho cái biển nó yên lặng lại. Do đó cái dấu lạ này nó nói ra rằng là Chúa có thể hiện diện trong mọi hoàn cảnh, bất cứ khi nào, bất cứ lúc nào mà chúng ta gặp khó khăn, Chúa sẽ ở bên và giúp chúng ta. Nhưng chúng ta phải tin vào Ngài. Cái dấu lạ thứ 6 là chữa người mù từ thuở mới sinh. Từ thuở mới sinh nha, người mù này từ thuở mới sinh, tức là ông chưa giống nhìn thấy cái gì hết. Chúa Giêsu cứu người mù bẩm sinh cũng vào ngày Sa-bát ở hồ Siloam, mà cái hồ Siloam ấy nó có nghĩa là được sai phái. Chúng ta cũng có nhớ là khi mà Chúa cứu cái người bị bại liệt ấy 38 năm cũng vào ngày Sa-bát luôn. Thì nó có liên quan, nó có gần giống với cái dấu lạ này là Chúa cũng cứu người mù này vào cái ngày Sa-bát luôn. Đó, Chúa cứu chúng ta bất cứ lúc nào chúng ta cần, mặc cho dù là nó là ngày Sa-bát, Chúa cũng cứu luôn. Và Chúa nói ta là ánh sáng thế gian. Thì cái lúc ban đầu ấy thì cái người mù được chữa này ấy, thì chỉ nói Chúa là một vị ngôn sứ thôi. Ông chưa biết Chúa là ai hết. Ông chỉ đoán được là chắc Chúa là một vị ngôn sứ, tại vì Chúa cứu được ông. Thì ông nghĩ là Chúa là một vị ngôn sứ thôi. Rồi sau đó cái người mù này ấy, thì lại tăng thêm đức tin.
lại nhận ra được là Chúa phải là người bởi Thiên Chúa mà đến, tức là Chúa Giêsu là người bởi Thiên Chúa mà đến. Và cái cuối cùng thì người mù này thì tuyên xưng lạy Chúa, con tin. Thì giống như tôi trình bày ban đầu là phúc âm của Thánh Gioan, nó là một cuộc hành trình của đức tin. Thì cái dấu lạ này nó nói rất là rõ là cái ông mù được chữa này lúc đầu thì ông chỉ đoán Chúa là một vị ngôn sứ thôi. Rồi sau đó ông nói là Chúa phải là bởi Thiên Chúa mà đến. Và cuối cùng thì ông tuyên xưng là Chúa Giêsu là con Thiên Chúa và ông tin. Dấu lạ này thì biểu lộ Chúa Giêsu là ánh sáng, nghĩa là chúng ta có thể biết được chân lý sự thật trong và qua người. Thường thì chúng ta hay tìm kiếm sự thật, mà những cái sự thật chúng ta tìm kiếm thì nó chẳng bao giờ là sự thật được. Nếu chúng ta không tìm kiếm sự thật trong Chúa Giêsu, chúng ta chỉ có thể biết được sự thật trong Chúa Giêsu mà thôi. Cái dấu lạ thứ 7 thì Chúa gọi Lazaro ra khỏi mồ. Chúa nói với Martha, Chúa nói với Martha, Chúa nói với Martha là ta là sự sống lại và là sự sống. Ta là sự sống lại và là sự sống. Chúa nói nếu ai tin thì sẽ được thấy vinh quang của Thiên Chúa. Cái quan trọng là cái chữ tin này. Nếu ai tin thì sẽ được thấy vinh quang của Thiên Chúa. Chúng ta phải tin thì chúng ta mới thấy được. Nếu ai tin. Rồi Chúa cứu Lazaro từ cõi chết sống lại. Chúa cứu được cái người chết sống lại. Là một chuyện không ai có thể làm được. Và có thêm nhiều người Do Thái thấy và tin. Thì cái lúc này là bắt đầu là làm nhiều dấu lạ quá rồi mà. Thì bắt đầu lại có thêm nhiều người tin vào Chúa nữa. Tại vì dấu lạ này rất là đặc biệt. Cứu người chết sống lại. Đâu ai làm được. Cái dấu lạ này nó biểu lộ Chúa Giêsu có quyền năng trên sự chết. Và Ngài là Chúa của sự sống vĩnh cửu. Rồi tới cái kiếp này là cái sự chết và phục sinh của Chúa Giêsu. Thì cái dấu lạ mà vừa rồi trình bày là cứu ông Lazaro sống lại ấy, thì bắt đầu nó có liên quan đến cái dấu lạ mà Chúa chuẩn bị sắp thực hiện, đó là Chúa chết và sống lại. Chúa Giêsu nói thế là đã hoàn tất, có nghĩa là giờ của Ngài đã đến. Chúng ta có nhớ là lúc mà ở cái dấu lạ đầu tiên ông Chúa nói là giờ của tôi chưa đến. Khi Đức Mẹ xin Chúa thì Chúa nói là giờ của tôi chưa đến. Thì bây giờ tới cái chương 19 này, đó lúc đầu tôi có nói giờ tới chương 19 thì Chúa nói là thế là đã hoàn tất. Có nghĩa là giờ của Ngài đã đến. Tức là bây giờ của Ngài đã đến rồi. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là Chúa chuẩn bị chết để gánh tội trần gian, để cứu chuộc chúng ta. Giờ của tôi đã đến, tức là Chúa đã chuẩn bị rồi, đã sẵn sàng rồi để chết, để cứu chúng ta. Chúa làm dấu lạ đầu tiên tại Cana. Thì ngay tại cái thời điểm đấy thì nó khởi đầu cho công cuộc rao giảng lời Chúa. Tức là khi mà Chúa vừa làm dấu lạ xong là bắt đầu là khởi đầu cho công cuộc rao giảng của Chúa. Khi mà Chúa chết trên thập giá nghĩa là công cuộc rao giảng đã hoàn tất. Tức là từ lúc khởi đầu cho đến lúc hoàn tất là khi mà Chúa chết trên thập giá. Có nghĩa là giờ của Ngài đã đến. Có nghĩa là công cuộc rao giảng đã hoàn tất. Chúa làm dấu lạ đầu tiên tại tiệc cưới Cana vào ngày thứ 3. Và Chúa phục sinh cũng vào ngày thứ 3. Đó, có nhớ lúc ban đầu tôi đã trình bày cho đó là làm cái dấu lạ vào ngày thứ 3 và phục sinh cũng vào ngày thứ 3. Cái ngày thứ 3 nó cũng có một cái điểm đặc biệt trong phúc âm của Thánh Gioan. Rồi các môn đệ Chúa yêu thấy và tin. Cũng là một cái thấy và tin, nghĩa là thấy Chúa phục sinh ấy. Đó là thấy và tin vào những gì như vậy là Chúa đã sống lại. Môn đệ Chúa yêu thấy và tin. Thì cái môn đệ Chúa yêu ở đây ấy, thì nó có nhiều cái thắc mắc là không biết là ai. Thì theo các thần học, chú giải thần học nói thì môn đệ Chúa yêu ở đây có thể là ông Thánh Gioan. Môn đệ Gioan là người được Chúa yêu nhất. Nhưng môn đệ Chúa yêu ở đây cũng có thể là bà Maria Magdalena, hoặc môn đệ Chúa yêu ở đây cũng có thể là ông Thánh Phêrô.
Và cuối cùng ấy là môn đệ Chúa yêu ấy, môn đệ Chúa yêu là tất cả những người tin vào Chúa. Đó, môn đệ Chúa yêu là tất cả những người tin vào Chúa. Đấy, xong rồi tới tiếp tới bà Maria Magdalena. Bà nhìn thấy và bà đi báo cho các môn đệ là tôi đã thấy Chúa. Tức là bà đã nhìn thấy Chúa phục sinh. Rồi bà đi báo cho các môn đệ là tôi đã thấy Chúa. Và những cái môn đệ khác ấy thì bắt đầu cũng thấy và tin là Chúa đã phục sinh. Cái dấu lạ này nó biểu lộ Chúa Giêsu là con của Thiên Chúa hằng sống và có quyền năng trên mọi sự. Cái dấu lạ Chúa, sự chết và phục sinh của Chúa nó biểu lộ Chúa Giêsu là con của Thiên Chúa hằng sống và có quyền năng trên mọi sự. Thì cái lúc ban đầu ấy là tôi có trình bày ấy, là cái phúc âm của Thánh Gioan nó là hành trình của đức tin. Thì cái cột này nó biểu lộ là đức tin này. Đó. Còn cái này nó biểu lộ dấu lạ này. Đó. Thì qua từng cái dấu lạ ấy, thì đức tin nó sẽ tăng trưởng lên và nó chuyển nở, phát triển từng bước qua từng dấu lạ và qua thời gian. Thì đức tin của chúng ta nó sẽ tăng trưởng lên qua thời gian. Đó. Những dấu lạ này được ghi chép để anh em tin rằng Chúa Giêsu là con Thiên Chúa và để anh em tin mà được sự sống nhờ danh Ngài. Thì cái chương cuối của Thánh Gioan ấy thì Thánh Gioan viết là những dấu lạ này được ghi chép để anh em tin rằng Chúa Giêsu là con Thiên Chúa và để anh em tin mà được sự sống nhờ danh Ngài. Thì những cái dấu lạ này viết ra để cho chúng ta tin là Chúa Giêsu là con Thiên Chúa và để cho chúng ta có được sự sống đời sau. Mỗi dấu lạ nó là tiến trình của đức tin. Đó, như tôi có đã trình bày là qua từng cái dấu lạ thì đức tin của chúng ta nó phát triển lên. Phát triển lên. Thì đức tin vững vàng qua từng dấu lạ và qua từng giai đoạn. Giai đoạn đó là thấy, tin và yêu. Chúng ta nhìn thấy Chúa làm những cái dấu lạ. Chúng ta tin và cuối cùng chúng ta yêu Chúa. Nó có 3 cái từ, động từ. Đó là thấy, tin và yêu. Và một trong những cái đặc tính của phúc âm của Thánh Gioan đó là thuyết nhị nguyên. Nó có cái thuyết nhị nguyên trong phúc âm của Thánh Gioan, nghĩa là những ai thấy, tin và yêu thì là môn đệ của Chúa, là môn đệ Chúa yêu. Còn mặt khác, những ai không thấy, không tin và không yêu thì là người ngoại đạo. Đó, nó có 3 cái mà chúng ta cần phải để ý, đó là thấy, tin và yêu. Đó là những người môn đệ Chúa yêu. Vậy, cái đức tin trong phúc âm của Thánh Gioan nó là động từ chứ không phải là danh từ. Đức tin trong phúc âm của Thánh Gioan là động từ. Động từ có nghĩa là là cái đức tin của chúng ta nó sẽ phát triển hàng ngày, nó sẽ truyền nở hàng ngày. Nó không phải là danh từ, nó là một động từ. Do đó đức tin là động từ.